Chào các bạn, trong tutorial ngày hôm nay thì mình sẽ đi vào hướng dẫn chúng ta một số cái cách thức để chúng ta can thiệp, tùy chỉnh và chỉnh sửa các cái template mà chúng ta download từ trên các cái trang mạng internet xuống. Ở đây trước khi vào bài thì mình cũng rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh của mình trong suốt thời gian qua, và mong là các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ mình bằng cách là like, subscribe, chia sẻ kênh để mình có thêm nhiều cái động lực xây dựng thêm những nội dung mới cho các bạn. Vào tất cả những cái file thực hiện project, những cái software, plugin, template và stock footage mà mình sử dụng trong các bài của mình thì đều có link download trong phần mô tả của video, các bạn có thể xuống để download. Đầu tiên là chúng ta nói về cái việc khi mà chúng ta download một cái template từ những cái trang mạng internet xuống. Thì ở đây ví dụ có những cái trang nổi tiếng mà chắc là các bạn cũng đã biết rồi, chẳng hạn như là Video 2, đúng không? Thì các bạn vào trong Video 2, các bạn đi vào cái mục After Effects thì chúng ta sẽ có rất là nhiều các cái template. Và những cái template chính là những cái file After Effects mà người ta đã thiết kế sẵn cho chúng ta, người ta tạo diễn hoạt, làm hiệu ứng tất cả mọi thứ sẵn sàng để cho chúng ta có thể đem về chúng ta sử dụng. Chúng ta download xuống thì để chúng ta có thể sử dụng ngay. Thì trang Video 2 là một trang rất là nổi tiếng về vấn đề này. Bên cạnh đó thì nếu các bạn muốn chạy thử các cái template, hoặc là ví dụ các bạn đang khá là khiêm tốn về mặt budget, thì chúng ta có thể vào trang CAE. Đây là một trang người ta cũng chia sẻ rất là nhiều các cái template nhưng mà với chế độ miễn phí, thì các bạn có thể xem trước các cái review, và nếu mà các bạn thích cái mục nào đó thì các bạn click vào và các bạn có thể download miễn phí ở đây ha. Rồi thì ở đây mình giới thiệu hai trang như vậy để chúng ta có thể tham khảo thêm. Thì bây giờ mình sẽ đi vào tùy chỉnh một cái template mà mình đã download từ trên internet xuống. Một khi mà các bạn download một cái template xuống đó, thì cái việc đầu tiên là các bạn sẽ phải đọc cái file hướng dẫn của người ta. Thì thường là khi mà trong một cái template mà nếu mà cái người thiết kế người ta làm cẩn thận thì người ta sẽ có một cái file hướng dẫn và thậm chí là một cái video tutorial cái cách sử dụng cái template của họ. Thì các bạn sẽ mở cái hướng dẫn này lên. Và trong đây thì người ta sẽ hướng dẫn chúng ta là bỏ cái hình vô đâu, thay thế cái hình ở đâu, chủ chúng ta vào đâu đó, rồi chúng ta tùy chỉnh các cái bước ở đâu người ta sẽ hướng dẫn hết cho chúng ta ở đây, được chưa? Đây là cái bước mà mình khuyên là các bạn khi mà chúng ta mới bắt đầu sử dụng template thì chúng ta nên đọc để chúng ta hiểu cái tổ chức, cái cách bố cục tổ chức của các cái layer, của các cái cách người ta điều khiển các cái hiệu ứng ở trong cái template của người ta. Rồi, đó là bước đầu tiên. Cái thứ hai nữa là cái bước download phông. Thì ở đây thường là người ta sẽ kèm chúng ta một cái file nó gọi là download phông link. Thì tại vì thường mỗi cái template người ta sẽ sử dụng một cái phông khác nhau, cho nên đây thì nếu mà mấy bạn chưa có cái phông này thì khi mà chúng ta bật cái template lên thì nó sẽ mất cái phông, nhìn nó sẽ không có đẹp. Tại vì người ta đã thiết kế theo đúng cái phông đó, thì theo cái phong cách của họ thì nó sẽ ra đúng cái template, còn nếu không thì nó sẽ nhìn nó rất là xấu. Thì ở đây bạn chỉ cần mở cái file phông download link này lên là các bạn lấy cái link download của người ta và các bạn đi đến cái trang download này để các bạn download cái phông xuống. Đơn giản như vậy thôi ha, được chưa? Các bạn bấm vào download phông. Thì đó là cái bước thứ hai, đó là chúng ta phải chuẩn bị về phông. Thì ở trong máy mình thì mình đã cài đặt cái phông Montserrat này rồi, cho nên là mình sẽ không qua cái bước này nữa. Cái việc tiếp theo nữa là chúng ta sẽ vào trong After Effects thôi. Thì vào trong After Effects chúng ta sẽ mở cái template này lên, được chưa? Thì tùy vào cái template mà chúng ta download thì nó sẽ có những cái phiên bản khác nhau. Các bạn mở những cái phiên bản nào mà các bạn gọi là mới nhất, cái phiên bản mới nhất mà cái template này nó có, thì để nó cập nhật những cái tính năng mới nhất của phần mềm ha. Còn nếu không thì ví dụ máy của chúng ta có những cái phần mềm phiên bản thấp hơn thì chúng ta sẽ lựa chọn những cái phiên bản thấp hơn. Thì ở đây mình sẽ mở cái phiên bản mà mình mong muốn, mình mở cái file này lên. Rồi thì cái việc đầu tiên khi chúng ta mở một cái template lên thì thường là với
các cái template mà nó đẹp và nó nhìn nó hoành tráng, nó phức tạp đó, thì thường là cái tốc độ render rất là chậm, tại vì người ta áp dụng rất là nhiều các cái thể loại hiệu ứng. Các bạn thấy ở đây mình select một frame thì nó phải tốn một thời gian cũng khá là lâu để nó load, và như vậy thì cái việc mà chúng ta preview rồi chúng ta di chuyển, thay đổi element này nó sẽ rất là mệt. Thế cho nên là cái bước đầu tiên khi chúng ta tùy chỉnh một cái template, mà đặc biệt là những template phức tạp đó, thì chúng ta sẽ chỉnh cái resolution của cái viewer của chúng ta xuống. Cái mục đích là để chúng ta giảm cái thời gian render lại, và chúng ta preview nó nhanh hơn. Thì đây mình sẽ vào cái phần cái ô full, có cái chữ full ở trên cái viewer của mình bấm vào đây và mình sẽ chọn một cái resolution thấp hơn, chẳng hạn như là ở đây mình chọn third chẳng hạn, tức là 1/3 chất lượng ban đầu. Thì như vậy các bạn thấy là cái tốc độ render nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều, và trong quá trình chúng ta làm việc thì chúng ta chỉ cần review nhanh như thế này thì sẽ rất là tiện cho chúng ta diễn hoạt và thay đổi các cái chức năng. Còn khi mà chúng ta đã sẵn sàng để render thì các bạn chỉ việc bật cái chế độ full trở lại, thì như vậy là nó sẽ trở lại cái chất lượng gốc ban đầu của mình. Rồi, thế thì ở đây mình sẽ giảm cái chế độ xuống là third. Cái tiếp theo nữa là bên cạnh cái ô third này, cái ô resolution này, thì chúng ta có một cái ô có cái biểu tượng T-set, nó gọi là fast preview. Thì các bạn bấm vào đây và mình khuyên là các bạn nên chọn là off, tức là final quality. Vì nếu mà các bạn chọn adaptive resolution thì khi mà chúng ta di chuyển các cái vật thể, di chuyển các cái layer thì nó sẽ làm mờ cái hình ảnh của mình. Chẳng hạn đây là các bạn thấy là nếu mà mình di chuyển cái layer, các bạn thấy là cái layer của mình nó sẽ bị mờ đi trong lúc review, và như vậy thì chúng ta sẽ không thấy được cái kết quả khi chúng ta đang di chuyển cái layer. Thì đó là lý do tại sao mình khuyên các bạn nên chọn là off. Thì với cái việc chúng ta đã giảm resolution xuống 1/3 rồi, thì cái việc chúng ta chọn cái quality, final quality cho cái phần preview thì nó cũng không có phải là quá ảnh hưởng ha. Rồi, đó là hai cái phần đầu tiên chúng ta phải tùy chỉnh. Cái tiếp theo nữa là trong các cái template thì các bạn sẽ thấy là nếu mà người ta làm tử tế thì người ta sẽ có một cái scene tổng hợp lại tất cả các cái scene nhỏ của họ ở trong cái scene lớn này. Thì trong những cái scene nhỏ này thì chúng ta có thể tùy chỉnh từng cái scene ở trong đây. Tại vì đây là những cái precom ha, những cái precom, và chúng ta chỉ việc đi vào trong những cái precom này, double click để đi vào trong từng cái để chúng ta tùy chỉnh thôi. Và một cái nữa là thường người ta sẽ có một cái layer để mà điều khiển các cái thể loại hiệu ứng trong đây. Thì cái đó thường người ta sẽ đặt chẳng hạn như là total control, hoặc là layer control, hoặc là scene control, các thứ thường có cái chữ control. Thì đó là cái layer để điều khiển tất cả mọi thứ. Và trong cái template của mình ở đây thì là cái layer này, nó có tên là scene control. Thì khi chúng ta select cái scene control này đó thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ có rất là nhiều các cái thể loại điều khiển và thông số trong đây. Thì đây là những cái thông số người ta sử dụng các cái expression để người ta link các cái thông số của các cái hiệu ứng bên trong các cái precom này, người ta link nó vào trong các cái thông số đặt ở trong cái layer scene control này bằng expression, người ta link bằng expression. Thì một khi chúng ta điều khiển các cái thông số ở trong cái layer scene control này thì các cái màu sắc hoặc là hiệu ứng ở bên trong các cái precom này nó cũng sẽ thay đổi theo. Thì đó là cái cách tổ chức của họ ha, cách tổ chức để giúp chúng ta điều khiển nhanh các cái thể loại hiệu ứng. Thì trong trường hợp này chẳng hạn là chúng ta có thể thay đổi về màu sắc của cái title. Ví dụ hiện tại đang là màu vàng đúng không, thì chúng ta có thể bấm vào đây, chúng ta chọn một cái màu khác, chẳng hạn màu đỏ đi, thì bạn sẽ thấy là cái màu sắc của cái template của chúng ta nó sẽ thay đổi ha. Và thực ra thì cái đó là nó đang tác động vào cái precom. Hiện tại là mình đang xem ở cái khu vực scene số 3 đúng không, thì cái thông số về màu sắc của cái scene số 3 này nó được link bằng expression vào cái layer scene control này. Rồi, đó là cái bước thứ hai, đó là chúng ta phải tìm cái layer control để chúng ta có thể nắm được những cái control mà chúng ta có thể mà họ cho phép chúng ta điều chỉnh. Chúng ta không cần phải đi vào trong từng cái chúng ta tùy chỉnh ha. Thậm chí là ví dụ về particle ray, ở đây ví dụ mình có thể tăng cái particle ray này lên, các bạn thấy là cái số lượng particle rơi xuống nó sẽ nhiều hơn đấy, vân vân, rất là nhiều thứ ở trong đây. Các bạn tốt nhất là các bạn đọc cái file hướng dẫn của người ta và các bạn tùy chỉnh thử để xem cái kết quả của nó là như thế nào. Rồi tiếp theo tất nhiên là chúng ta phải chúng ta muốn tùy chỉnh các cái mục bên trong
của một cái scene thì chúng ta phải đi vào trong nó. Thế thì ở đây ví dụ mình đang ở scene số 3 đúng không? Thì bây giờ mình muốn tùy chỉnh một số thứ chẳng hạn, mình muốn di chuyển cái particle này sang một cái vị trí khác. Thì ở đây chúng ta không thể dùng cái layer scene control để chúng ta làm việc đó được, tại vì người ta không có cho phép chúng ta làm cái việc đó ở đây. Hoặc là chúng ta muốn thay đổi vị trí của những cái tia sáng phần viền này chẳng hạn, chúng ta muốn đẩy nó sang dọc qua đây một tí chẳng hạn, hoặc là tăng giảm độ sáng của những tia sáng này vân vân. Những cái nói chung là những tính chất mà cái layer scene control nó không cho phép chúng ta làm. Thế thì ở đây để tùy chỉnh những thông số đó, chúng ta phải vào trong cái precom scene số 3 này, chúng ta sẽ double click vào cái scene số 03 mình đi vào trong. Rồi thì đây là cái scene số 03 của chúng ta. Và trong cái scene số 03 này thì chúng ta ở đây các bạn thấy là chúng ta sẽ có một số cái layer ở đây, nhưng mà một cái vấn đề quan trọng khi chúng ta sử dụng template đó là chúng ta phải quan tâm đến cái việc người ta ẩn layer ha. Thì đôi khi các bạn thấy là một cái scene nó có rất là nhiều chi tiết ở đây, nhưng mà nhìn vào cái số lượng layer nó rất là ít. Các bạn thấy nó rất đơn giản, chỉ có khoảng tầm 5-6 cái layer ở đây, và chúng ta không, đôi khi chúng ta không để ý, chúng ta không biết là những cái layer để điều khiển những cái này nó ở đâu. Chúng ta không biết là nó đang ở đâu, tại vì là chúng ta không thấy nó ở đâu hết trơn á. Thì đó là tại vì người ta đang sử dụng chế độ ẩn layer. Thì cho nên khi mà can thiệp vào một cái template thì chúng ta phải quan tâm đến cái chuyện là người ta có đang ẩn layer hay không, bằng cách là chúng ta kiểm tra cái biểu tượng high on layer ở đây. Thì nếu cái biểu tượng này nó đang là màu xanh dương thì nó sẽ biểu thị chúng ta biết là người ta đang bật chế độ ẩn layer. Và chỉ cần chúng ta bấm vào cái nút này thì chúng ta sẽ thấy được tất cả các cái layer đang bị ẩn đi. Và các bạn thấy đó, nó rất là nhiều chứ không phải là ít, được chưa? Thế cho nên là cái việc mà chúng ta mở cái chế độ ẩn layer này nó sẽ giúp chúng ta can thiệp sâu hơn vào cái template của mình. Rồi tiếp theo nữa thì sau khi chúng ta đã mở các layer này ra thì các bạn thấy là chúng ta có thể thấy được các layer mà chúng ta muốn. Chẳng hạn ở đây mình muốn can thiệp vào vị trí của cái particle đi, thì mình sẽ thấy được cái layer particle nó hiện ra ở đây. Và nếu mà muốn biết cái layer này nó đóng vai trò nào trong cái scene thì chỉ đơn giản là chúng ta sẽ tắt mở cái con mắt của cái layer này để chúng ta biết là cái layer này nó đang ở đâu ở trong cái scene của mình. Thì bây giờ ví dụ mình muốn di chuyển cái particle của mình đến với vị trí mới thì chúng ta chỉ việc select cái layer particle main này. Chúng ta sẽ vào cái plugin particle world mà người ta sử dụng để tạo particle. Rồi ví dụ mình sẽ mở cái phần producer này ra, và chúng ta có thể thay đổi vị trí bằng cách thay đổi các thông số về position x, y các thứ. Thì các bạn thấy là cái layer của mình, cái particle của mình nó sẽ thay đổi vị trí. Ở đây ví dụ mình sẽ đẩy cái đống particle này về sát camera hơn một chút, thì các bạn thấy là bây giờ thì hệ thống particle chúng ta nó sẽ bay gần cái camera hơn, được chưa? Rồi thì cứ tương tự như vậy, các bạn muốn tùy chỉnh thêm những cái hiệu ứng gì đó thì các bạn chẳng hạn ví dụ muốn tăng giảm độ sáng của những cái ánh sáng phần viền ha, hoặc là nói chung là những cái mà người ta sẽ không cho phép chúng ta can thiệp ở trong cái layer control thì chúng ta có thể làm ở trong đây. Một cái vấn đề cần lưu ý nữa đó là khi chúng ta can thiệp vào vị trí hoặc là thông số, bất kỳ một cái thông số nào của các cái layer này thì các bạn phải kiểm tra xem nó có keyframe hay không. Tại vì nhiều khi người ta đã tạo diễn hoạt cho nó rồi, cho nên là khi mà chúng ta di chuyển tầm bậy tầm bạ thì nhiều khi nó sẽ tạo những keyframe ở giữa, mình nó sẽ làm lệch cái đường di chuyển của cái hiệu ứng đó, thì nó sẽ rất là kỳ. Thế cho nên ở đây ví dụ mình muốn di chuyển vị trí của cái flare này đi, thì chúng ta phải kiểm tra xem nó có keyframe về mặt position hay không. Thì mình sẽ bấm chữ P, mình mở cái keyframe position ra, chúng ta sẽ thấy là không có keyframe gì hết. Thì chúng ta yên tâm, chúng ta có thể đẩy nó đến một cái vị trí nào đó mà chúng ta muốn, đúng không? Thì sẽ không vấn đề gì xảy ra, nó vẫn sẽ giữ nguyên đúng được cái chuyển động của cảnh quay, được chưa? Rồi thì đó là một cái lưu ý nữa. Rồi bây giờ thì chúng ta quay lại cái scene tổng của chúng ta. Thế thì bây giờ các bạn thấy là cái việc mà chúng ta thay thế hình vào các cái placeholder của họ thì cũng rất là dễ. Tại vì họ đã ghi chú rất là kỹ ở trong cái thư mục, trong cái cửa sổ project đây. Các bạn sẽ thấy các cái cấu trúc thư mục họ ghi chú cũng rất là kỹ rồi. Và các bạn có thể đọc cái file hướng dẫn để biết là chúng ta sẽ phải đặt hình của mình vào đâu, đúng không? Thì chẳng hạn ở đây là
chúng ta sẽ thấy là cái scene số 3 này nó có cái placeholder là placeholder số 03, và chúng ta chỉ việc đi vào cái mục placeholder này, chúng ta tìm đến cái placeholder số 3 ở đây, chúng ta double click vô thì đây chính là cái chỗ để chúng ta chèn cái hình của mình vào, đúng không? Rồi thế thì ở đây ví dụ mình sẽ chuẩn bị một cái hình để mình đưa vào trong cái placeholder này, thì ở đây ví dụ mình sẽ import vào một cái tấm hình, mình sẽ import vào tấm hình này đi. Rồi thế thì bây giờ mình sẽ đơn giản là mình sẽ thay thế cái tấm hình này và mình sẽ đè nó lên trên cái placeholder của chúng ta, mình scale nó lại, được chưa? Có thể bấm chuột phải transform fit to come with để nó fit với cái chiều ngang của cái màn hình. Rồi thì một khi chúng ta thay thế vô rồi thì rõ ràng là khi mà quay trở lại cái com của chúng ta thì cái hình của mình nó sẽ được đưa vào trong scene, được chưa? Rồi cái này thì rõ ràng là rất là đơn giản. Thì chỉ có một cái vấn đề ở đây, đó là ở đây thì họ chỉ cung cấp cho chúng ta tổng cộng là scene 2, scene 3, 4, 5, 6, 7. Như vậy là chúng ta chỉ có là 6, chúng ta chỉ có 6 cái com, chúng ta chỉ có 6 cái com thôi. Thế thì bây giờ gặp cái trường hợp là nếu mà chúng ta muốn nhiều com hơn thì sao, đúng không? Nếu chúng ta muốn nhiều com hơn thì sao? Thì ở đây chẳng hạn nếu mà các bạn chẳng hạn mình sau cái placeholder số 7 này mình chèn vào một cái hình nữa đi chẳng hạn, với cái placeholder số 7 mình mở cái placeholder số 7 ra, mình đưa cái hình của mình vào, được chưa? Cũng làm giống như hồi nãy thôi, transform fit to come with đi. Rồi sau đó mình đóng lại. Thì bây giờ chẳng hạn sau cái placeholder số 7 này mình muốn tạo thêm ví dụ 2 hoặc là 3 hoặc là thậm chí nhiều hơn các cái scene nữa trước khi là kết thúc cái clip này. Thế thì bây giờ nếu mà các bạn duplicate cái scene 7 này chẳng hạn, các bạn duplicate, các bạn đem ra phía sau này, đúng không? Chẳng hạn như vậy. Thì cái scene 7 ở đây nếu mà chúng ta vào, chúng ta lại thay đổi cái placeholder, đúng không? Chúng ta chèn cái tấm hình khác vào thì rõ ràng ở đây ví dụ mình chèn một cái tấm hình khác thì bây giờ quay lại thì các bạn thấy là cả hai cái scene cuối cùng của chúng ta nó sẽ giống nhau. Tại vì sao? Tại vì là nó đều là cái com số 7, scene số 07 cả. Đó, cái việc chúng ta duplicate lên nó không có ý nghĩa là nó sẽ tạo thành một cái com mới, mà về cơ bản là nó sẽ copy y chang cái com đó thôi. Thế thì bây giờ nếu chúng ta muốn có thêm những cái com khác và nó sẽ cho chúng ta chèn những cái hình khác hoặc là thay đổi cái text khác thì chúng ta phải làm như thế nào, đúng không? Rồi thế thì ở đây thì mình sẽ quay lại cái placeholder số 7, mình delete cái hình của mình đi. Thế thì ở đây thay vì là mình duplicate cái scene số 7 này ở trong cái cửa sổ trong cái com của chúng ta, thì chúng ta phải biết được là nó nằm ở đâu trong cái cửa sổ project, trong cái cấu trúc thư mục của cái project của chúng ta, để chúng ta duplicate ở trong đó. Chúng ta duplicate ở trong cửa sổ project thì nó sẽ tạo chúng ta một cái com hoàn toàn khác, nó không có lấy y chang cái hình hoặc là cái text của cái com số 7 này. Rồi thế thì bây giờ để mà tìm ra cái com chúng ta nó nằm ở đâu ở trong cái đống này thì có một cách rất là đơn giản, đó là chúng ta sẽ chúng ta sẽ double click để đi vào trong cái scene số 7 này, được chưa? Và sau đó chúng ta bấm chuột phải ở đây, chúng ta sẽ chọn cái mục là Review Composition in Project. Thì khi chúng ta chọn cái mục này thì nó sẽ tự động nó highlight cái scene số 7 của chúng ta trong cái cấu trúc thư mục của người ta, để chúng ta biết đây chính là cái scene số 7 của mình. Rồi thế thì ở đây mình sẽ việc đầu tiên là mình sẽ duplicate cái scene số 7 này lên ở trong cái cửa sổ project. Mình select cái scene số 7 này ở trong cửa sổ project, mình bấm Ctrl D để là double click nó lên. Thì mặc định nó sẽ tự động nó đổi cái con số của cái scene này lên cái số cuối cùng của đằng sau, cái số lớn nhất đằng sau, tức là số 24. Thì mình chỉ việc bấm Enter, đổi cái tên lại thôi. Mình sẽ ghi là scene số 07 ví dụ là V2 chẳng hạn, được chưa? Rồi thế thì bây giờ scene số 07 scene 07 V2 này đó,
Bây giờ mình sẽ duplicate nó, mình sẽ mở nó lên, double click để mở nó lên. Thì các bạn thấy là so sánh giữa cái scene số 7 và scene 07V2 này nó vẫn y như nhau, đúng không? Và bây giờ cho dù là chúng ta quay lại cái placeholder số 07, đúng không? Và chúng ta thay một cái hình mới vô. Chúng ta lại thay một cái hình mới này vô. Và chúng ta quay lại hai cái scene 07 và scene 07V2 thì chúng ta lại thấy nó giống nhau. Là tại vì sao? Là tại vì tuy chúng ta đã duplicate cái scene 07 thành một cái scene 07V2 nó khác hoàn toàn với cái scene 07, nhưng mà bên trong cái com này thì nó lại sử dụng những cái precom nhỏ hơn, và những cái precom này nó lại giống nhau ở cả hai cái com này. Thế là cho nên là cái hình ảnh nó vẫn y chang như nhau. Và đó là cái mà chúng ta không muốn, đúng không? Chúng ta muốn là hai com này nó phải thành hai com riêng biệt, sử dụng những cái hình ảnh riêng biệt, và thậm chí về text tiết thì chúng ta cũng có thể chỉnh lại riêng biệt luôn. Thế thì để làm cái việc đó, ở đây mình lại delete cái hình ảnh trong cái placeholder số 7 đi ha. Thế thì để làm cho hai cái com này nó thực sự hoàn toàn khác nhau thì chúng ta phải đi vào, chúng ta tùy chỉnh riêng từng cái precom nhỏ bên trong hai cái com này luôn, và chúng ta sẽ phải duplicate từng cái com nhỏ trong đây luôn ha. Thế thì cũng làm y chang như hồi nãy. Bây giờ chẳng hạn ở đây mình sẽ qua cái scene 07V2, tức là cái scene mà chúng ta đã duplicate đó, và chúng ta sẽ tìm đến cái placeholder frame 07, đúng không? Là cái mà chúng ta đang chèn cái hình vào đó. Chúng ta có thể double click đi vào, và chúng ta đi vào thì chúng ta sẽ thấy nó lại có thêm một cái com nhỏ bên trong, đó là cái placeholder 07, tức là chính là cái com để chúng ta thay cái hình đó. Thế thì chúng ta double click vô, chúng ta mới đi đến được cái nơi mà chúng ta chèn hình. Thì hiện tại là những cái com này nó đều giống với cái scene 07 lúc đầu, để cho nên là nó sẽ lặp lại giống y chang như nhau thôi. Thế thì bây giờ để làm cho hai cái com này nó khác với những cái precom bên trong cái scene 07 thì chúng ta sẽ phải duplicate nó lên trong cái cửa sổ project. Và để duplicate nó trong cửa sổ project thì chúng ta sẽ phải locate nó, chúng ta phải tìm ra nó ở trong cái cấu trúc thư mục này. Các bạn thấy nó cũng những cái bước nó cũng y chang như hồi nãy thôi. Thì bây giờ mình cũng sẽ vào trong, đầu tiên là mình sẽ vào trong cái com placeholder 07, tức là cái com mà chúng ta sẽ thay cái hình đó. Mình sẽ vào đây, mình bấm chuột phải, lại chọn là Review Composition in Project. Thì rõ ràng đây là cái placeholder số 7 nó nằm trong cái thư mục placeholder hồi nãy chúng ta tìm ra rồi đó. Thì bây giờ mình sẽ duplicate cái com này trước. Thì mình sẽ select nó trong cửa sổ project nha, các bạn nhớ là phải select nó trong cửa sổ project, và mình sẽ bấm Ctrl D. Thì nó sẽ ra cho chúng ta một cái com mới. Ở đây thì mình sẽ đặt cho nó lại cái tên là 07V2 để chúng ta biết cái này sẽ dùng cho cái com lớn là scene 07V2. Rồi bây giờ bây giờ mình sẽ mở duplicate, double click để chúng ta mở cái placeholder 07V2 này lên, và chúng ta sẽ thay cái hình ha, mà chúng ta muốn. Ở đây mình sẽ thay cái hình này vô, được chưa? Rồi tiếp theo nữa là mình sẽ phải thay thế cái placeholder 07V2 này vào trong cái com placeholder frame 07 này, được chưa? Thì để thay thế nó vào đây, chúng ta sẽ bấm chúng ta sẽ phải duplicate cái com placeholder frame 07 này trước. Thì chúng ta cũng sẽ làm giống như nãy, chúng ta sẽ lại bấm chuột phải Review Composition in Project, và chúng ta sẽ thấy nó ở trong cái thư mục mà người ta bỏ trong đó. Thì các bạn thấy nhiều khi người ta không có đặt tên đâu, cho nên chúng ta cũng không thấy, cũng không biết là nó nằm ở đâu cả. Cho nên cách tốt nhất là chúng ta sẽ bấm chuột phải Review Composition in Project, nó sẽ tự động nó review cho chúng ta. Rồi thì ở đây mình sẽ select cái placeholder frame 07, ở đây mình duplicate nó, Ctrl D, và mình đổi tên cho nó lại là V2. Rồi bây giờ mình sẽ double click để mở nó ra. Và bây giờ thì mình sẽ thay thế cái placeholder 07V2 vào trong cái com này. Thế thì bây giờ mình sẽ xuống mình sẽ tìm cái placeholder 07V2 là cái này, đúng không? Mình select cái layer này trong cửa sổ project, mình select cái layer này trong cái com, được chưa? Và mình bấm giữ phím Enter Left và mình kéo nó xuống để mình thay thế nó. Thì các bạn thấy là nó sẽ thay thế đúng chính xác cái com mà chúng ta muốn thay thế, nó không thay đổi bất kỳ cái gì về kích thước hay là các thông số khác, được chưa? Rồi, và sau khi xong hai cái bước này,
rồi thì mình sẽ quay lại cái scene 07V2 của mình. Cái scene 07V2 của mình. Thì cái scene 07V2 của mình hiện tại nó vẫn đang dùng cái placeholder frame 07, tức là của cái scene 07 này. Thế thì chúng ta phải thay thế cái com này bằng cái com mà chúng ta đã thay cái placeholder 07V2 vào đây. Thế thì ở đây mình sẽ làm giống như nãy, mình sẽ select cái layer mình cần thay thế trong com. Sau đó mình tìm đến cái layer mà mình muốn thay thế ở trong Cursor Project, mình bấm giữ Enter Left, đúng không? Kéo thả bụp một phát thì các bạn sẽ thấy là bây giờ thì cái hình chúng ta nó đã được thay vào trong cái com số 07V2 này. Và bây giờ khi chúng ta quay lại cái scene 07 lúc đầu thì các bạn thấy là nó đã thành hai cái scene khác nhau, được chưa? Ở bên đây thì hình khác, bên đây thì hình khác, và mặc dù là chuyển động thì y như nhau, tất cả mọi thứ đều y như nhau, nhưng mà hai cái scene nó sẽ khác nhau, được chưa? Thì tương tự như vậy là với các cái title, chẳng hạn như title ở đây, các bạn cũng sẽ đi vào trong như vậy ha. Rồi các bạn lại đi vào đến cái com cuối cùng để mà chỉnh sửa text chẳng hạn. Và ở đây thì mình sẽ review, đúng không? Đó, lại làm tương tự như vậy, review ra. Đấy, rồi duplicate nó lên, đổi tên lại là 07 V2, đúng không? Mở cái 07V2 này lên, chỉnh lại cái text chẳng hạn. Đây mình sẽ chỉnh lại cái text này đi, đặt là một cái gì đó hello world, đúng không? Để chúng ta dễ nhận ra. Rồi sau đó chúng ta quay lại cái title FX07 này, mình lại review nó ra, mình duplicate cái này, đổi tên nó lại là 07V2. Sau đó mở double click mở nó ra, và bắt đầu chúng ta sẽ thay thế cái title 07V2 vào đây, select cái layer, select hai layer tương ứng, thay thế vô. Và ví dụ có bất kỳ cái com nào nó còn sử dụng cái title 07 thì chúng ta phải thay thế hết. Ở đây ví dụ còn một cái layer phía dưới nè, thì chúng ta lại bấm Enter Left, chúng ta thế nó vào, được chưa? Thì như vậy các bạn thấy nó sẽ thay thế chuẩn được cái text của mình. Và cuối cùng là chúng ta sẽ quay lại cái scene 07V2 này, và chúng ta sẽ thay thế cái title FX07 này, được chưa? Bằng cái title FX07V2, chúng ta bấm giữ Enter Left, thế nó vô. Rồi thì như vậy các bạn thấy là bây giờ chúng ta đã có hai cái con scene 07 và scene 07V2 với hình khác nhau và text khác nhau. Thì đó chính là cái cách mà các bạn sẽ thêm một cái com nữa vào cái template của chúng ta, mà chúng ta có thể dùng để tăng thêm cái số frame, số shot ở trong cái template. Thế thì bây giờ quay lại cái com tổng của chúng ta, tức là sau cái frame số 07 này chẳng hạn, mình sẽ có thêm cái frame số 07V2, thì mình sẽ tìm cái frame 07V2 ở trong cái cấu trúc thư mục của chúng ta, và ở đây là nó nằm trong cái scene này. Đây sẽ có scene 07V2 đây, chúng ta sẽ kéo nó xuống và chúng ta sẽ đưa nó đến cái vị trí mình muốn, được chưa? Rồi thì như vậy là chúng ta sẽ có cái com tiếp theo, cái scene 07. Và cái com cứ như vậy thì các bạn có thể tạo thêm nhiều cái com khác nữa cho các cái text tiếp theo của các bạn. Các bạn muốn có bao nhiêu scene thì các bạn cứ làm đúng cái thao tác như vậy. Các bạn cứ đi vào trong từng cái com, các bạn duplicate tất cả những cái precom quan trọng bên trong. Sau đó chúng ta lại vào trong những precom đó, chúng ta lại duplicate những cái precom cho đến khi nào mà chúng ta thấy được cái com mà chúng ta có thể thay hình và chúng ta tùy chỉnh chữ. Thì sau đó thì chúng ta sẽ thay thế những cái com mà chúng ta đã duplicate đó vào trong các cái com hiện tại để chúng ta tạo thành một cái com mới. Thì cái quy tắc nó là như vậy, các bạn có thể cứ như vậy chúng ta làm thêm bao nhiêu tùy các bạn ha. Rồi thế thì tutorial hôm nay thì xin được phép kết thúc ở đây. Thì qua cái tutorial này mình cũng hy vọng là sẽ giúp các bạn nắm được một số cái cách thức để chúng ta tùy chỉnh các cái template của mình sao cho nó thật là nhanh, nó hiệu quả, và cái cách mà chúng ta sẽ tùy biến các cái hiệu ứng bên trong một cái template, cái cách mà chúng ta sẽ review các cái layer bị dẫn đi, cái cách mà chúng ta sẽ duplicate và nhân bản các cái scene ở trong một cái template lên để chúng ta có thể có thêm nhiều scene hơn. Thế thì hy vọng là tutorial này sẽ có ích cho các bạn. Và khi mà các bạn đã hoàn thành xong cái template thì các bạn nhớ là chỉnh lại chế độ full để chúng ta render nha.
Rồi thì một lần nữa rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Mong là các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ kênh của mình bằng cách là like, subscribe, chia sẻ kênh để mình có thêm nhiều cái động lực xây dựng những nội dung mới cho các bạn. Và tất cả những cái file thực hành project, những cái software, plugin, stock footage và template mà mình sử dụng trong các bài của mình thì đều có link download trong phần mô tả của video. Các bạn có thể xuống để download. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và hẹn gặp lại.